Xin chào tất cả các em. Hôm nay chị có một bộ tranh cát hình máy bay nhá. Chúng ta cùng với chị tô bức tranh cát này nha. Nào chúng ta cùng bắt đầu. Bộ tranh cát của chúng ta có 9 màu nhé: đen, hồng, xanh lá cây, tím, đỏ, trắng, màu vàng cam, vàng và xanh nước biển. Chúng ta cùng bắt đầu tô nhé. Đầu tiên chị tô những đám mây nha. Tô cái mũi máy bay nha. Chị tô chiếc mũi máy bay màu gì nhỉ? Màu vàng nhá. Tô hai cái một đuôi máy bay màu vàng đi. Tô mắt nhá, mắt chiếc máy bay. Chị chỉ tô lòng trắng màu trắng này thôi, chị không tô cái ở giữa đâu.
tô tiếp 2 cái chấm tròn nhá. Đây là cửa sổ máy bay đó. Chị sẽ tô màu gì ta? Màu xanh lá cây nhá. Xanh lá cây nó đã đẹp, chị sẽ thích màu xanh lá cây. Chị sẽ bóc lên cái đuôi này. Chị tô nốt màu xanh lá cây nha. 3 cái. Máy bay. Đây nữa nha. Chị rất thích màu xanh lá cây. Chị sẽ cho nhiều màu xanh lá cây nha. Chỉ có một chút. Ồ, mây có màu xanh lá cây đẹp ghê. Chị sẽ cho một ít màu xanh lá cây vào mây nhá. Khá là hay nha. Đó. Tiếp theo chị sẽ tô thân của cái máy bay. Chị sẽ tô màu xanh. Trưa trời nha. Các em khi ấy bóc cẩn thận nhá, không sau chúng ta sẽ bị đứt mất cái viền màu đen á. Màu mà dính vào viền màu đen nó sẽ không đẹp. Chị sẽ lấy màu xanh da trời chị tô nha. Trên cát này của chúng ta màu ít quá, không đủ rồi. Chị sẽ tô thêm màu tím nốt nhé. Chỗ nào hở nó sẽ chỗ nào mà vẫn còn keo dính mà cát chưa vào nó sẽ màu tím chạy vào đó. Hoặc là chúng ta có thể tận dụng cát thừa của những màu khác, chúng ta tô vào, nhưng tuyệt đối đừng trong màu đen nhé, trông xấu lắm. Còn phần cát thừa của màu xanh và màu vàng chị sẽ cho nốt vào nhé. Trên đầu một ít. Cánh một ít. Đầu máy bay một chút. Ồ, lẽ ra là chị lên trộn hết 3 màu này lại với nhau để cho máy bay cùng một màu, như vậy sẽ đẹp hơn ha. Chiếc máy bay của chị rất nhiều màu, kiểu như con ngựa vằn ấy. Rất là nhiều màu nha. Nhìn buồn cười không nè? Trời ơi, nhìn buồn cười quá đi. Làm gì có ai có chiếc máy bay nào nhìn buồn cười như vậy ha?
hồng chị sẽ tô vào cánh máy bay nha. Chị sẽ tô màu hồng vào đây. Sẽ tô màu đỏ vào đây. Tiếp theo chị bóc viền nha. Viền này chúng ta sẽ tô màu đen. Vậy là chị đã làm xong bức tranh cát hình máy bay rồi. Khá là xấu nhỉ? Chị tin các bạn sẽ có thể làm đẹp hơn chị rất nhiều đó. Nếu thấy hay, các bạn hãy like cho chị một like động viên nha. Chia sẻ đến các bạn bè cùng xem. Và nếu có nhu cầu muốn chị tô tranh cát nào khác, các bạn hãy comment xuống bên dưới nhé. Cảm ơn các bạn xem video này của chị. Xin chào.